mình là Leo Excel và đúng như tiêu đề của video này thì mình sẽ chia sẻ với các bạn một cái luồng để các bạn có thể lấy dữ liệu về tất cả những cái video ở trong một kênh YouTube, lưu vào trong Google Sheet hoặc lưu vào đâu đấy. Thế thì cái này mình nghĩ rằng các bạn nào làm trong ngành dịch vụ, làm về marketing hoặc là nhất là làm về agency thì các bạn sẽ cần, tại vì cái này nó sẽ cho các bạn một cái gọi là thống kê sơ bộ về sức khỏe của một kênh, xem hiện tại kênh đấy nó phát triển như thế nào. Đây thì chẳng hạn như là mình đang có ở trong này, đây là cái user name của kênh của mình nhé. Đây kênh của mình Leo Excel này thì mình sẽ copy cái phần này. Đấy, hoặc là mình để cả cái dấu a còng ở đây, xong mình sẽ đưa nó vào trong một cái node HTTP request, xong bắt đầu mình chạy một cái workflow thì bạn sẽ thấy rằng khi mà mình chạy này, mình chạy xong thì cái workflow này á nó sẽ lưu trữ không chỉ những cái video thông thường của mình mà nó sẽ lấy tất cả những cái video short của mình nữa. Các bạn sẽ thấy rằng cái dữ liệu lúc này nó sẽ được lưu vào đây. Đấy. Đây toàn bộ những cái dữ liệu mình vừa mới lấy xong mình lưu ở trong sheet này thì nó sẽ có cho chúng ta, đấy là cái ngày mình đăng video này, tiêu đề video này, cái thumbnail này của video này. Đấy. Thì các bạn có thể thấy đây, đây là những cái thumbnail và cái độ phân giải của nó lớn nhất là 1280 x 720 nhé. Tiếp theo là cái video URL là cái đường link trực tiếp tới cái video đấy. Vậy chúng ta sẽ có cái view cao là số lượt view, số lượt like, số lượt comment và cái kênh này của mình. Đó. Thì các bạn hoàn toàn có thể thử với cả những cái kênh khác. Chẳng hạn như là ở đây thì mình có thể thử với cả một kênh, đấy là kênh của Tờ Linh. Thì Tờ Linh là Tờ Linh Official. Tại sao mình biết? Tại vì lúc này mình thử rồi. Đấy. Thì khi mà mình chạy, mình test lại, các bạn sẽ thấy rằng lúc này nó sẽ bắt đầu nó đi qua những cái luồng này, nó đi qua những cái node, nó bắt đầu nó sẽ xoay để nó lấy dữ liệu. Thì trước khi mà chúng ta đi tiếp trong cái lúc mà nó đang xoay như này thì mình sẽ nói thêm một số cái, đấy là cái này chúng ta đang gọi API của YouTube và nó có cái số lượng giới hạn hàng ngày nhé. Hình như mình nhớ đâu đấy là khoảng 10.000 lượt gọi một ngày. Đấy, nếu mình nhớ không nhầm, tí nữa mình sẽ cho các bạn xem. Đó, thế thì sau khi mà đã xong rồi, các bạn sẽ thấy rằng lúc này dữ liệu của chúng ta nó được đưa vào thêm rồi. Đấy, đây là kênh của Tờ Linh này. Kênh của Tờ Linh thì hiện tại đang có tổng là 366 triệu view. Đấy, số lượt like này, số lượt comment của mỗi video này. Đó, những cái đường link. Thế thì bây giờ quay lại để chúng ta sẽ làm cái như thế nào thì mình sẽ đi giải thích cho các bạn từng nốt. Đấy. Rồi, thì trước khi mà chúng ta bắt đầu nhé, đầu tiên mình cần các bạn làm cho mình một việc, đấy là các bạn cần phải có một cái YouTube credential. Cái YouTube credential này thì nó sẽ chung với cả cái của Google credential. Và cái cách lấy Google credential thì các bạn sẽ xem lại cái clip này của mình nhé. Mình có một cái clip đấy là kết nối N8N với Google này, hoặc là các bạn có thể tìm cái từ khóa là N8N Google. Có rất là nhiều kênh họ cũng hướng dẫn cái rồi. Đấy, N8N Google. Đấy, Google Sheet Credential này. Đấy, cái này là của chính bên N8N, họ cũng có một cái hướng dẫn luôn, đấy là sử dụng OAuth, lấy cái OAuth cho N8N. Đó, thế thì khi mà các bạn đã có được cái của Google Sheet rồi thì Google Sheet với cả YouTube thì nó đều chung một cái hệ sinh thái Google, thì nó cũng sẽ cho các bạn luôn cái YouTube OAuth nhé. Đấy, thế thì tạm thời là gác lại cái luồng này đã, mình sẽ cho các bạn xem đấy là cái tài liệu của YouTube. Đấy. Thế thì bây giờ cái mục đích cuối cùng của chúng ta nhé sẽ là lấy từng video, đúng không? Đấy. Thế thì để lấy được từng video thì chúng ta sẽ phải tìm đến một cái YouTube API. Nó tên là cái gì? Nó tên là playlist item này, chấm list này. Đây là cái API mà các bạn cần, và mình cũng sẽ để cái link này dưới phần mô tả cho các bạn đọc nhé. Thì cái này này, khi các bạn gửi một cái request tới cái địa chỉ này và các bạn đưa cái phần path vào đây, các bạn có thể đưa content detail, ID, snippet status. Đấy. Lúc đấy nó sẽ trả về cho các bạn một cái gọi là playlist item resource. Và ở trong cái playlist item resource này nó sẽ cho các bạn đấy là từng cái video ID. Thế thì cái video ID là gì? Cái video ID này nó chính là cái, ví dụ như là cái này. Đây nó gọi là cái video ID. Đấy. Và khi mà các bạn lấy được những cái video ID này rồi thì các bạn có thể sử dụng tiếp cái API thứ hai, đấy là video.list ở đây. Đấy. Thế thì với cái video.list này thì các bạn có thể lấy ra được những cái thông tin liên quan tới cái video ấy. Thì cái kết quả trả về của cái API thứ hai nó sẽ là một cái video resource. Và ở trong cái video resource này nó sẽ bao gồm những cái thông tin mà lúc ấy mình lấy cho các bạn xem, ví dụ như là cái title này, cái đường link này,
Đấy. Xong rồi nó sẽ có thể có những cái rating này, nhưng mình không lấy. Đấy, nó sẽ có view cao này, like cao này, thậm chí dislike cao này, comment cao này. Đó. Rồi, thế thì cái câu hỏi bây giờ nó sẽ lại là thế thì lấy cái playlist này ở đâu? Thì chúng ta sẽ cần phải có cái gọi là cái ID của cái playlist này. Đấy, đây playlist ID này. Thế thì để mà lấy được một cái playlist ID á thì các bạn sẽ cần phải gọi đến cái API thứ ba là channel list. Đó. Channel list thì với cái channel list này khi mà các bạn ví dụ như ở đây khi mà các bạn gọi nó xong, nó sẽ trả về cho các bạn một cái gọi là channel resource. Đấy, và trong cái channel resource này nó sẽ có một cái nó gọi là related playlist vào trong này upload. Thì đây nó chính là cái playlist mà các bạn cần để có thể lấy được toàn bộ nội dung toàn bộ cái playlist đấy, toàn bộ những cái nội dung ở trong video, toàn bộ những cái đường link của video. Đấy. Thế thì tóm lại các bạn sẽ cần cái gì? Thì các bạn sẽ cần ba cái. Cái thứ nhất các bạn cần là các bạn sẽ phải truy cập được vào channel. Đó. Sau đó từ channel các bạn sẽ lấy được cái thứ hai là playlist ID. Và từ playlist ID này thì các bạn sẽ lấy ra được một danh sách những cái video, các bạn sẽ lấy ra được ID của video. Đấy. Và từ cái ID này thì các bạn sẽ lấy được những cái thông tin ví dụ như là like, đấy, comment, đấy, hoặc là title, vân vân. Đấy. Thế thì vậy cái câu hỏi là làm thế nào để mà chúng ta lấy được những cái thông tin này, những cái thông tin này, những cái thông tin này. Thì ở đây mình sẽ đi cho các bạn từng bước nhé. Đó. Đầu tiên thì tạm thời bỏ qua cái này, mình sẽ sử dụng cái nốt gọi là nốt YouTube. Đây, nốt YouTube này. Thì bước đầu tiên là chúng ta sẽ cần phải get cái channel đúng không? Đấy, chúng ta sẽ chọn là get channel. Đấy, các bạn sẽ phải chọn đúng cái tài khoản YouTube của các bạn. Sau đấy, ở đây thì chúng ta sẽ đưa vào gọi là channel ID. Thế thì channel ID là gì? Channel ID á, khi mà mình ấn vào cái trang của mình nhá, thì các bạn sẽ thấy là đây là cái gọi là đây là cái username của mình. Đấy. Đây là cái user của mình. Tuy nhiên thì có một số những cái kênh khác, ví dụ như các bạn sẽ thấy là kênh của Tấn Linh, thường là những cái kênh về ca sĩ này. Đấy. Khi mà mình ấn vào thì các bạn sẽ thấy rằng lúc này á nó sẽ không hiển thị cái username nó sẽ ở dưới này. Đấy. Còn lúc này trên này nó sẽ hiển thị cho các bạn một đoạn mã, thì đây nó chính là cái channel ID. Thế thì bây giờ nếu mình lấy cái channel ID đấy, mình đưa nó vào đây, mình ấn test này, thì các bạn sẽ thấy lúc này nó sẽ trả cho mình đây toàn bộ những cái kết quả như các bạn vừa thấy lúc nãy ở trong cái API á. Và đây là cái các bạn cần. Đây như mình đã nói, relate playlist này, sau đấy là upload này, và cái này. Thì đây nó sẽ chính là cái playlist mà các bạn cần nhé. Tiếp theo các bạn sẽ gọi một cái node YouTube nữa. Đấy. Và đây thì chúng ta lấy cái gì? Như vừa nãy mình bảo thì các bạn sẽ lấy cái playlist đúng không? Đó. Playlist thì các bạn sẽ chọn đấy là playlist item nhé. Sẽ chọn là get a playlist item này. Và lúc này mình sẽ đầu tiên sẽ đổi lại tài khoản này đã. Và bây giờ chúng ta sẽ đưa cái upload này vào đây. Ấn test tab này. Thì lúc này các bạn sẽ thấy là nó không có gì nó xảy ra cả. Đấy. Thì để mà nó xảy ra các bạn phải chọn cho mình là get many nhé. Đấy. Get many thì lúc này khi các bạn chọn get many nhé, nó sẽ hiển thị một cái select, thì ở đây không có gì thì không sao cả, các bạn chọn cho mình sang phần expression này. Đấy, chọn sang expression nhé. Sau đấy các bạn lúc này mới kéo cái phần này vào. Đó. Và các bạn chọn cho mình để return all để các bạn lấy hết. Còn nếu không thì nó sẽ bị limit ở đây. Đấy. Test tab này. Thì lúc này nó đã ra rồi. Đấy thì các bạn sẽ thấy rằng ở trong cái phần snippet này nó có 173 item. Đó. Và mỗi một item nó sẽ đi kèm với cả những thông tin đấy là publish này, title này, description này, đấy, thumbnail này, đấy những cái thumbnail này, channel title này. Đó, xong rồi nó sẽ có resource ID là cái này, video ID này. Đấy. Nhưng mà đến đây thì các bạn sẽ thấy là nó có 173 item nhưng chúng ta vẫn chưa lấy được cái like count, chưa lấy được comment count, chưa lấy được những cái khác đúng không? Thế thì bây giờ để lấy được số like, số comment, số view thì chúng ta sẽ cần phải làm gì? Chúng ta sẽ cần phải gọi đến cái thứ ba. Đấy là bây giờ chúng ta sẽ lại YouTube. Đó. Và đây thì cái video chúng ta sẽ chọn đấy là get a video. Đó. Và bây giờ các bạn sẽ chọn lại cho mình cái này. Chúng ta sẽ kéo cái gì vào ạ? Chúng ta sẽ kéo cái video ID vào đây.
Đó. Và bây giờ ấn test test này. Thì lúc này chúng ta sẽ chờ nó chạy. Và sau khi mà nó chạy xong á thì nó sẽ trả cho các bạn đấy là 173 cái kết quả tương ứng. Rồi chúng ta sẽ chờ nó chạy. Cái này thì nó sẽ chạy lâu hơn những cái kia, tại vì nó sẽ phải fetch cho từng cái video. Đấy. Thế thì với những cái này, thông tin này các bạn sẽ thấy là nó vẫn có để publish ad này, nó vẫn có đấy là title này, vẫn có description này. Đấy, nó vẫn có thumbnail này. Nhưng mà lúc này nó sẽ có thêm những cái để những cái tag này, những cái thẻ này. Đó. Nó sẽ có cái gì ạ? Nó sẽ có cái category ID. Nó sẽ có phần localize ở đây. Và đặc biệt là trong cái phần content detail này và trong phần statistics này, chúng ta sẽ có những cái gì? Duration, thời lượng của video. Đấy. Tiếp theo chúng ta sẽ có cái gì? Đấy là ở đây view count này, like count này, favorite count này, comment count này. Đó, đây chính là những cái thông tin mà chúng ta đang cần. Ngoài ra thì các bạn còn có thêm những cái thông tin nữa. Ở dưới này thì tùy các bạn có thể lấy thêm cái gì thì sẽ lấy nhá. Còn ở đây thì đến bây giờ chúng ta có được những cái thông tin này rồi thì các bạn hoàn toàn có thể đưa vào trong Google Sheet, các bạn có thể đưa vào Excel, các bạn có thể đưa vào trong cơ sở dữ liệu, các bạn có thể đưa vào bất cứ đâu. Đây, publish này, title này, thumbnail này, video URL này, đấy, view count. Thế thì đến đây nó sẽ là những cái cơ bản. Nhưng mà lúc này nó sẽ nảy sinh ra những cái vấn đề. Đấy là thứ nhất, ở đây nếu mà cái kênh của mình á, mình không đưa channel ID mà mình đưa cái username vào thì nó sẽ không được. Đấy. Ví dụ nhé, mình đưa cái của tờ link này, tờ link official này, sau đấy mình sẽ đưa nó vào đây. Đấy. Rồi, chạy thử nhé. Chạy thử thì lúc này các bạn sẽ thấy rằng nó không trả về cái gì cả. Các bạn sẽ phải đưa cái channel ID vào đây. Tất nhiên là nó sẽ có cách để các bạn, khi các bạn truy cập vào một kênh á, thì các bạn có thể lấy được cái channel ID của kênh đấy. Tuy nhiên thì về cái mặt gọi là mặt tiện dụng này, hay về mặt business này thì nó sẽ rất là mất thời gian. Giả sử các bạn là một agency, các bạn có một danh sách những cái username đúng không? Bây giờ các bạn muốn là bây giờ tôi muốn làm thế nào để tôi có thể đưa cái channel ID này vào nhanh nhất. Đấy, để tôi có thể đưa cái username này vào nhanh nhất và nó trả về kết quả. Thế thì ở đây chúng ta cái phần channel này thì chúng ta không không có cái thiết lập nào, không có cái cài đặt nào để các bạn có thể gọi là các bạn có thể làm cái đấy cả. Kể cả nhá, ở đây có cái for username này, các bạn có đưa cái tờ link vào thì cái lúc mà test ra nhá, nó cũng sẽ báo là không có gì. Đấy, ở đây thì chúng ta chẳng có cái option nào nữa, và đây cũng không có. Tại vì sao? Tại vì cái for username này bây giờ nó sẽ không hoạt động. Mà để các bạn có thể list được ra cái channel này á, thì chúng ta sẽ không sử dụng cái gọi là for username, mà chúng ta sẽ phải sử dụng cái for handle. Nhưng mà cái for handle thì ở trong cái node YouTube này nó sẽ không có sẵn, nên là các bạn sẽ phải sử dụng cái node HTTP request để thay thế. Đó. Thế thì chúng ta sử dụng HTTP request như thế nào? Thì bây giờ mình sẽ viết đấy là HTTP request này. Sau đấy là cái method của chúng ta sẽ là get cái URL của chúng ta ở đâu. Thì đây một cái điểm mình rất là thích ở tài liệu của Google, nó đọc nó rất là dễ hiểu. Đấy, và các bạn, kể cả các bạn không chuyên về code, các bạn cũng có thể hiểu được. Đây, các bạn sẽ cần phải gửi cái get request tới cái đường link này đúng không? Thì mình sẽ copy đường link này, mình paste nó vào đây. Tiếp theo ở phần authentication thì các bạn sẽ chọn cho mình là predefined credential type nhé. Tại vì chúng ta đã xác thực YouTube rồi đúng không? Đấy, các bạn xác thực rồi thì bây giờ mình sẽ chọn vào đây đấy là predefined credential type, và các bạn sẽ tìm cho mình đấy là YouTube OAuth. Đây, XYZ đây, YouTube OAuth 2 này, API này. Đó. Và ở đây thì các bạn sẽ cần phải chọn lại đúng cái tài khoản nhé. Rồi. Sau đấy thì các bạn sẽ chọn cho mình là send query parameter. Thế thì cái parameter mà chúng ta cần là gì? Cái parameter ở đây á, các bạn cần thứ nhất là path này. Đấy, các bạn sẽ viết vào đây là name là bằng path này. Value các bạn sẽ lấy cái gì? Các bạn sẽ cần lấy cái gì từ đấy? Thì các bạn sẽ nhập vào. Thường là các bạn cái này á, mình sẽ chỉ cần thứ nhất là ID. Có thể là ID. Xong rồi phẩy một cái là cái gì? Snippet. Đấy, mình chỉ cần hai cái thông tin này thôi. Rồi, ở đây nó bảo là chúng ta sẽ sử dụng dấu phẩy để ngăn cách nhé. Đấy. Và cái parameter thứ hai mình cần là gì? Lúc này mình sẽ phải sử dụng đấy là for handle. Đó. For handle ở đây, và mình sẽ nhập cái username vào. Đấy. Username ở đây là gì? Username đây là tờ link official. Đó. Rồi, đưa vào đây. Bây giờ nhá, ấn run nhé. Đó, các bạn thấy không? Chúng ta sẽ phải sử dụng cái for handle để chúng ta xử lý cái tình huống này. Thế thì bây giờ nó sẽ có trường hợp đấy là
Nhiều khi chúng ta sẽ lấy được cái channel URL đúng không? Chúng ta lấy được cái channel ID thay vì là cái cái channel username, hay là cái nghiệp vụ thật sự chúng ta sẽ muốn là chúng ta sẽ có một cái list đường link. Thì bây giờ bảo là tôi muốn cái đầu vào của tôi là một cái đường link, và ờ, cái N8N nó sẽ có thể nó tự phân biệt được khi nào dùng channel username và khi nào dùng channel ID. Đấy. Thế thực ra nó không khó. Cái này các bạn hoàn toàn có thể làm được. Đấy là các bạn sẽ thêm cho mình một cái node ở đây. Một cái node có thể là ở đây mình sẽ cho các bạn để edit field nhé. Thực ra cái này nó sẽ là mô phỏng của một cái input đầu vào thôi. Các bạn có thể input từ chat, các bạn có thể input đâu cũng được. Mình sẽ để URL này, sau mình sẽ paste toàn bộ cái URL đấy vào đây. Đó. Rồi bây giờ ấn run nó một cái. Sau đấy các bạn thêm một node thứ hai, node switch cho mình. Node switch này nó sẽ để làm gì? Node switch này á, nó sẽ để chúng ta sẽ chia ra trường hợp. Đấy. Các bạn có thể chia nhé. Thực ra là ở cái này các bạn có thể sử dụng node code, nó sẽ đơn giản hơn. Nhưng mà vì như mình đã nói từ đầu, đây là kênh về tiêu văn phòng, mình không muốn các bạn quá đi sâu về công nghệ, về những cái liên quan đến code, nên là mình sẽ sử dụng node switch. Thế thì cái switch này lúc này á, mình sẽ kiểm tra, mình sẽ cho các bạn xem hai cái đường link này nhé. Thứ nhất là cái đường link channel này rồi các bạn xem rồi, thứ hai là cái đường link của mình. Đấy, đường link của kênh của mình thì các bạn thấy là hai cái này nó khác gì nhau, là nếu mà chúng ta dùng channel ID á, nó sẽ luôn luôn có một cái path là channel ở đây. Đấy. Còn nếu mà chúng ta sử dụng cái ID này, cái username thì nó sẽ chỉ là youtube.com, sau đấy là gạch chéo a còng, đúng không? Thì áp dụng cái logic đấy, các bạn hoàn toàn có thể đưa vào đây. Đấy là nếu mà cái string này nó có chứa, đấy, nó có chứa một cái gọi là channel ở đây, đấy, nó có chứa cái này. Đấy, mình để hẳn cái dấu gạch path này luôn cho nó cẩn thận này. Và chúng ta sẽ để rename cái output lúc này là sẽ là gì, là ID. Đấy. Và ở đây nếu mà chúng ta để cái này nó là number string này, sau đấy là để là contain này, mình sẽ để nó là com này, xong rồi a còng này, hoặc là thực ra không a còng, mình sẽ để là com như thế này. Đấy. Cái này có chấm com không? Cái này cũng có chấm com. Vậy thì làm thế nào để mà phân biệt được hai cái này? Thì bây giờ mình sẽ thử, đấy là chỉ để như thế này thôi. Thì nó có ra không? Không, đúng không? Nghĩa là chắc chắn nó sẽ có dấu a còng. Có nghĩa là mình sẽ để là com a còng như thế này. Đấy, và mình sẽ để cái này là username. Rồi. Thế thì cái trường hợp này thì sao? Nếu mà là ID, cái này đang là username nhé, đang là for handle thì mình đang để là username, đúng không? Mình sẽ nối lại này. Đấy. Thế thì còn cái trường hợp là ID thì sao? ID thì đơn giản là mình sẽ duplicate cái này lên. Đấy. Duplicate cái này lên. Và ở đây thay vì là for handle mình để là ID. Đấy, và mình sẽ nhập cái ID vào đây. Đấy. ID của kênh của The Link. Nhập vào đây như thế này. Đó. Và bây giờ mình sẽ thử test. Nhưng mà quên. Lúc này á, cái ID này nó sẽ không fix, đúng không? Nó sẽ không fix, mà cái ID lúc này á, nó sẽ phải lấy từ cái này. Và chúng ta sẽ phải có thêm một cái bước thứ ba nữa. Chúng ta sẽ phải có thêm một cái bước, đấy là các bạn sẽ phải đi tách cái ID, hay là chúng ta sẽ phải tách cái name này ra. Đấy, chẳng hạn như là bây giờ mình sẽ viết đấy là edit field thêm một lần nữa này. Đấy. Và lúc này mình sẽ kéo cái này sang đây. Thế thì bây giờ tách ra như thế nào? Thì bây giờ mình sẽ phải đi tách. Nó sẽ luôn luôn nó nằm ở sau cái dấu gạch chéo cuối cùng, đúng không? Thì mình sẽ để đấy là cái gì, split. Đấy. Cái separator lúc này của nó sẽ là gì? Nó sẽ là cái này. Đấy. Thì bây giờ mình sẽ muốn lấy cái phần tử cuối cùng. Hoặc là nhá, như mình đã nói, đây là một kênh về tên văn phòng. Nên là các bạn, nếu mà cái nào các bạn hỏi được AI mà các bạn thấy là ok, nó cho câu trả lời đúng, thì các bạn sẽ hỏi. Đấy. Mình cũng muốn cho các bạn cái tư duy, đấy là nhiều cái các bạn không cần phải cố gắng các bạn đi tìm hiểu cái cách xử lý, mà các bạn có thể nhờ AI, nó sẽ nhẹ nhàng rất là nhiều. Thì mình sẽ hỏi con AI là gì, bảo là I have an URL, các bạn có thể hỏi được tiếng Việt cũng được nhé. Tại con AI nó bây giờ ChatGPT nó khá thông minh rồi. In JavaScript này, tôi có một cái đường link ở trong JavaScript. Đấy, tôi muốn extract ID. Đấy, mở ngoặc ra, đấy là nằm sau cái dấu gạch chéo cuối cùng. Đấy, sau đấy mình hỏi như thế thì lúc này đấy, nó sẽ cho mình một cái đoạn split như này.
Ok chưa? Thế bây giờ mình sẽ copy vào đây. Đây, split này. Đấy, và pop. Đó. Rồi. Ok. Và bây giờ nhá, bây giờ mình có thể mình thử, đấy là thử xem là liệu nếu mà thay bằng cái trường hợp này thì nó có lấy ra được cái đấy là a còng real Excel không? Thử nhé. Thử bước này này. Rồi, đến đây, đó, nó lấy được. Ok, nó lấy được. Thế thì rồi, thế thì đây là cái cách đúng của chúng ta. Thế bây giờ cái lúc mà chúng ta sẽ phải sửa lại cái node switch. Cái node switch đoạn này này. Cái này là một cái mà mình có nói các bạn từ những cái video rất là đầu tiên nữa. Đấy là cái dây son này nó sẽ đại diện cho cái node gọi là cuối cùng gần nhất. Đấy. Nên là khi mà các bạn thêm những cái node nó vào giữa, nó chen ở giữa thì lúc này cái dây son này nó sẽ bị trả về kết quả nó bị sai. Thế thì để mà tránh cái trường hợp đấy thì các bạn sẽ cần phải viết cho mình là cái đô la này mở ngoặc này, lúc này nó sẽ gợi ý cho mình. Đấy, nó sẽ gợi ý cái trường dữ liệu nào, hoặc các bạn sẽ cần phải xóa cái đi và các bạn kéo lại cái dữ liệu đây. Lúc này nó sẽ hiển thị cho các bạn đấy là edit field 2 item JSON URL. Một cái lưu ý nữa, đấy là các bạn nên đổi tên những cái này nhé. Cái việc đổi tên nó sẽ giúp cho các bạn có thể quản lý workflow tốt hơn. Đấy cũng là một cái mình muốn lưu ý các bạn. Và cái thứ ba, đấy là trong một số trường hợp cái item này nó bị lỗi, nó sẽ gặp cái trường hợp nó bảo là nó không biết là sẽ xử lý cái item nào, thì lúc này các bạn thay cho mình là first. Đấy, kể cả nó chỉ có một item thôi thì các bạn cũng thay cho mình là thành first, hoặc nó có nhiều hơn thì nó sẽ tùy. Đấy, nhưng mà các bạn, đây là một cái kinh nghiệm để các bạn xử lý. Rồi, thế thì khi mà chúng ta chạy cái này thì sao? Thì lúc này chúng ta sẽ có đấy là username. Đấy, thế thì lúc này username nó sẽ chạy xuống dưới. Nó chạy xuống dưới ở đây thì lúc này các bạn sẽ kéo cái này vào đây. Các bạn sẽ kéo cái for handle, các bạn sẽ kéo cái node này vào đây nhé. Hoặc là các bạn sẽ kéo cái edit field này vào đây. Đấy. Và bây giờ mình cũng sẽ làm tương tự với cái trên. Nhưng mà cái trên là thay vì mình kéo nó thành ID thì mình sẽ kéo nó vào cái này. Mình sẽ thay vì for handle thì mình sẽ để nó thành như thế này, và mình sẽ để nó thành expression để nó xử lý. Đấy. Và cái công việc tiếp theo thì các bạn có thể duplicate cái này. Các bạn có thể duplicate cái này, các bạn đưa nó vào đây. Đấy. Rồi. Thế thì đây là cái các bạn sẽ xử lý cho video nhé. Thế thì đến cái bước 6 này này, đây đang là về kênh của mình rồi, Real Excel. Rồi, ở đây đang lỗi gì đây? Thì cái vấn đề ở đây đấy là cái này. Cái này chúng ta đang không thấy cái content detail. Đấy. Cái content detail ở đây thì đây, các bạn sẽ cần phải cho cái này vào cho mình. Lỗi mình thiếu của các bạn đấy là chúng ta chưa có cái content detail nhé. Thì đoạn này chúng ta sẽ phải thêm lại cái này vào đây. Đấy là thay vì chỉ có ID snippet thì các bạn sẽ thêm cho mình cái content detail và các bạn test step cho mình. Thì lúc này khi mà các bạn test step xong thì chúng ta sẽ có đấy là chúng ta sẽ có cái phần về content detail. Đây là cái các bạn cần. Rồi, bây giờ sẽ chạy lại cái này. Chạy lại cái này thì bây giờ sẽ cần lại phải đưa nó vào đây đúng không? Chúng ta sẽ cần phải đưa cái content detail này vào đây. Phải kéo lại cái này. Rồi, test step một lần nữa. Test step xong thì chúng ta sẽ lại có 53 item của mình. Với 53 item này thì tại sao nó lại bị dư ra một cái thế này? Quên mất, xóa cái đi. Rồi, thế thì bây giờ đến đây thì chúng ta sẽ lại có được đấy là 53 cái video của mình đây rồi. Nó lại có view count, lại có like count, có comment count. Đấy, thì các bạn hoàn toàn có thể đi duplicate cái này, các bạn đưa lên đây để các bạn xử lý. Rồi nhá. Thế thì đến đây nó mới chỉ lấy được toàn bộ video của mình thôi. Nhưng mà mình có cả những cái video short cơ, và mình biết là nhiều kênh nó sẽ chủ yếu nó đẩy về phần short. Đấy. Thế thì làm thế nào để mà lấy được cả những cái short của video? Thì đây sẽ là một mẹo cho các bạn này. Ở đây các bạn sẽ có một cái playlist đúng không? Đây, cái kết quả của chúng ta ở đây đấy là cái này. Đâu ý nhỉ? Bây giờ chúng ta sẽ phải xem playlist. Đây, playlist của chúng ta nhé. Cái playlist này này, đây là playlist mà chúng ta upload lên. Thế thì để mà nó chuyển thành short thì các bạn sẽ thêm cho mình một cái này. Đây, đoạn này mình sẽ đi duplicate cái này ra cho các bạn xem. Duplicate cái này ra này, đưa xuống đây này. Đấy. Và ở chỗ này mình sẽ làm một cái công việc đấy là mình sẽ dùng cái playlist của short. Thì cái playlist của short này nó sẽ khác với cả cái playlist này ở chỗ đấy là nó khác hai chữ cái đầu tiên, còn lại nó y hệt. Đấy.
Có nghĩa là nhá, nếu mà mình đưa nó thành cái fix này, mình copy cái đoạn này đưa vào đây. Fix đây cái đoạn này đưa vào đây, và bây giờ á mình xóa cái u này đi, mình thay nó thành u f h. Đấy, mình ấn test này, thì lúc này các bạn sẽ thấy rằng nó trả cho mình một item, và đây chính là cái video short của mình. Đấy. Thế thì cái short này nó là gì? Nó chính là cái playlist này thôi, nhưng mà nó thay hai chữ cái đầu tiên thành uush. Đấy. Thì cái này bây giờ chúng ta sẽ làm bằng cách là các bạn kéo nó vào đây này. Xong rồi chúng ta sẽ lại đi hỏi ID, hỏi ChatGPT, hỏi AI. Đấy, bảo bây giờ là I have an ID, đấy, hay chấm như thế này ở trong JavaScript này, how to, đấy, replay làm theo để mà thay thế hai character, thay thế hai ký tự đầu tiên thành uush. Đấy, nếu rồi nó sẽ gợi ý cho chúng ta đây, đấy, bằng USH cộng với cả cái ID slide 2 này. Thì bây giờ các bạn chỉ cần copy cái đoạn slide 2 này vào đây. Đấy, copy vào nhá. Xong các bạn đưa vào đây chấm này, slide 2 này. Đấy, thì lúc này nó mất hai ký tự đầu tiên này đúng không? Và ở chỗ này các bạn viết cho mình là USH. Đấy, thì lúc này cái kết quả nó sẽ ra được như thế này. Và lúc này nó sẽ trả về cho chúng ta. Đấy là cái playlist short của chúng ta. Và với cái short này thì chúng ta cũng làm tương tự đấy. Short thì nó y hệt với cả cái ở trên. Đấy, nó không khác gì nhé. Rồi, thế thì đến đoạn này thì chúng ta cũng sẽ chọn cái phần này cho mình. Đó, thì nó sẽ ra được kết quả view cao này, like cao này, comment cao này. Và các bạn để ý cho mình nhá, ở hai cái này này thì cái kết quả trả về á, cái kết quả trả về của hai cái này nó mới chỉ có video ID thôi. Nhưng mà khi mà mình đưa vào trong này á, thì các bạn có thấy là nó sẽ có cái sự khác biệt không? Video ID nhá, mình đổi nó thành video URL này, và mình phân biệt rõ ràng là short, cái nào là short và cái nào là video thường. Đấy. Thế thì thêm nhỉ, thì rất là đơn giản thôi. Ở đây các bạn sẽ kéo cho mình một cái nốt edit field. Đấy, edit field này. Sau đấy là các bạn sẽ kéo cho mình cái ID này vào đây. Đấy, ID vào. Xong các bạn sẽ viết cho mình đây là cái luồng của cái gì? Đây là cái luồng của video short đúng không? Đây là cái luồng của short. Thế thì short thì cái prefix, cái cấu trúc của nó là gì? Thì bây giờ chúng ta sẽ xem một cái video. Đấy. Sau đấy là các bạn sẽ copy cái đoạn này cho mình. Các bạn sẽ đưa nó thành như thế này. Đó. Và bây giờ các bạn sẽ chọn để include as a input field, ấn test này. Thì các bạn sẽ thấy rằng cái ID nó đã biến thành một cái đường link rồi. Và chúng ta sẽ làm tương tự với cả cái luồng bình thường nhé. Đây, các bạn làm tương tự với cái luồng bình thường cho mình. Cái luồng bình thường là thay vì chúng ta đưa cái link này vào thì chúng ta sẽ đưa cái gì ạ? Thì chúng ta sẽ đưa cái prefix của từng cái video của chúng ta đúng không? Đấy. Đấy. Đây, cái đoạn này. Rồi, đưa nó vào đây như thế này thôi. Đó. Thế là đến đây thì các bạn đã sẵn sàng để các bạn merge nó lại và các bạn đưa nó vào trong Google Sheet. Đấy, các bạn sẽ thấy rằng đây hai cái luồng này. Cái luồng này nó sẽ tương tự với cả cái đoạn này. Đấy. Đấy là y hệt. Các bạn thêm một cái merge, các bạn đưa vào trong Google Sheet, nó chỉ như vậy thôi. Đấy, còn ở đây là cái trường hợp để các bạn xử lý, nên là vừa ở nếu mà là ID thì chúng ta như thế nào, nếu mà là username thì chúng ta sẽ xử lý ra làm sao. Đấy, thì mình hoàn toàn có thể thử nhé, mình đưa nó vào đây. Đây. Mình không biết là cái đoạn này thì có cần phải sửa gì nữa không. Mình nghĩ là không. Ok, thử đưa vào đây. Rồi, bây giờ mình sẽ thử chạy lại một cái. Đây, mình sẽ đưa thử một cái đường link. Đường link của tờ link thì sao? Đường link của tờ link đưa vào đây. Rồi, lưu và ấn test workflow. Đấy. Rồi, đoạn này lại lỗi cái gì? Lỗi ở đây. Lại cái này, mình sẽ lại phải sửa nó vào đấy thôi. Đơn giản đấy là mình sẽ lại đi kéo cái chỗ này, quên. Chỗ này cũng sẽ phải có cái gì ạ? Phải có content detail nhé. Content, tự dưng quên mất nó viết như nào rồi. Ok, content detail. Rồi, lưu vào, chạy lại, vẫn lỗi đúng không? Rồi, không sao cả. Lỗi ở đây thì bây giờ mình sẽ đưa cái phần content detail này vào thôi, upload ở đây. Rồi, xong. Bây giờ hy vọng là nó sẽ chạy được. Test workflow. Đấy. Đây 173 item nó chạy. Đây trong lúc mà chờ nó chạy thì mình sẽ đi search xem là cái gì nhỉ? YouTube
API limitation để xem là một ngày các bạn có thể quota bao nhiêu. Ok, chúng ta sẽ có 10.000 unit một ngày. Đấy, 10.000 unit một ngày. Và ở đây thì nó sẽ nói cho chúng ta đấy là một lần call này thì chúng ta sẽ tiêu tốn một unit. Nên là nói chung là nó cũng khá là hào phóng. Còn trong trường hợp mà các bạn bị hết quota thì các bạn hoàn toàn có thể đổi tài khoản YouTube xong các bạn xoay tua. Tại vì sao? Tại vì đơn giản là cái này nó là những cái public đúng không? Mình không cần phải là chủ kênh, mình vẫn có thể mình xem được. Thế thì khi mà nó hết quota của một tài khoản thì mình có thể mình đổi sang tài khoản khác rồi mình chạy tiếp. Đấy, đến đây các bạn sẽ thấy là tờ link có 173 video và có 68 cái short. Thế thì khi mà mình đợi xong mình sẽ đưa nó vào đây. Và với cái dữ liệu này thì các bạn có thể tiến hành những cái phân tích hoặc các bạn lưu trữ